trên một hòn đảo bí ẩn, một cô gái tỉnh dậy mà không nhớ tại sao mình lại ở đây và tên mình là gì. Cô cũng không thể biết mình đang ở đâu và có một chiếc vỏ sò trên tay. Không ai trả lời khi cô kêu cứu, nên cô quyết định thổi vào vỏ sò để xem chuyện gì xảy ra. Đúng lúc đó, người phụ nữ thứ hai xuất hiện. Cô ấy cũng không nhớ tên mình và đồ vật cô ấy có là một con dao. Một lúc sau có thêm anh da đen xuất hiện, nói với họ rằng có nhiều người mặc quần áo giống họ trên khắp bãi biển. Chẳng bao lâu sau, mọi người tập hợp lại với nhau, di chuyển một số thân cây để ngồi và cùng chia sẻ một quả dừa. Không ai nhớ chuyện gì đã xảy ra, và mỗi người thức dậy với một món đồ khác nhau. Vào lúc đó, họ nhận thấy những bộ quần áo giống hệt nhau có nhãn ghi tên của họ. Cô gái vỏ sò là Chase, cô gái cầm dao là Casey, còn anh chàng da đen tên là Cooper. Sau khi mọi người biết được tên của họ, Chase thông báo rằng cô ấy sẽ đi tìm manh mối xung quanh. Cả nhóm còn lại bắt đầu đốt lửa và vẽ chữ cầu cứu trên cát. Trong khi tắm nắng, Taylor tìm thấy một cuốn sách bị chôn vùi trong cát có tên đảo bí ẩn, nhưng cô chẳng hề quan tâm mà vứt nó đi. Donovan đến và thuyết phục mọi người quên đi muộn phiền bằng cách bơi lội. Lúc đầu họ rất vui vẻ tắm biển, nhưng ngay sau đó, họ hoảng sợ khi thấy cá mập lao đến. Mọi người vội vã quay lại vào bờ, nhưng tiếc là Donovan bơi không đủ nhanh nên ngay sau đó, anh đã bị một con cá mập tấn công rồi kéo đi xa. Một lúc sau, Chase và Brody tìm thấy một thác nước tuyệt đẹp. Brody yêu cầu Chase đừng nói cho những người khác biết. Khung cảnh thơ mộng khiến cả hai môi kề môi. Nhưng khi Brody yêu cầu nhiều hơn, Chase đã từ chối anh ấy. Brody không chấp nhận điều này và đẩy Chase xuống đất để cố lợi dụng cô. Chase vùng vẫy chống lại anh ta và cố gắng đẩy anh ta ra. Cô rút con dao ra để cảnh cáo anh ta rồi nhanh chân bỏ chạy. Sau đó Brody quay trở lại trại và bắt đầu giao việc cho mọi người, khẳng định từ bây giờ anh ta sẽ là người lãnh đạo và không kể cho họ nghe về thác nước. Ngay sau đó, Chase cũng quay lại và ngay lập tức lao vào đánh Brody, cho đến khi những người khác kéo cô lại. Chase kể cho cả nhóm nghe về thác nước và việc làm đáng xấu hổ của Brody, nhưng anh ta lại phủ nhận và gọi cô là kẻ nói dối. Những người khác cũng không biết phải tin ai. Đêm hôm đó, Chase mơ thấy mình ở trong phòng với một khẩu súng, trong khi có máu đang chảy trên sàn. Vào buổi sáng, Chase là người thức dậy đầu tiên, nên cô cầm theo một chiếc rìu và một chiếc vỏ sò rồi đi dạo. Đột nhiên cô nhìn thấy Donovan đã trôi giạt vào bờ. Tuy anh còn sống nhưng lại bị cắn ở chân, nên Chase lập tức thổi vào vỏ sò để gọi những người khác đến. Rất nhanh bọn họ đã cùng nhau đưa Donovan trở lại trại. Sau đó cả nhóm họp để thảo luận về các giải pháp tiếp theo. Brody nghĩ họ nên di chuyển đến nơi nào đó an toàn hơn, nhưng Cooper cho rằng họ nên tiếp tục ở đây. Biết đâu được có thuyền đi ngang qua thì sao? Giữa bầu không khí đang căng thẳng, Chase ngắt lời họ và nói rằng cô ấy đã nhìn thấy Mason và Amanda có những hành động kỳ lạ trước đó. Cặp đôi liền giải thích rằng họ đã đếm số bước giữa các điểm mà mỗi người trong số họ xuất hiện, và nó luôn chính xác là 39. Bằng cách sử dụng số 39 để khám phá xung quanh, họ tìm thấy một tấm biển có nội dung tìm đường trở về. Chase cho rằng tấm biển đó là một manh mối, nhưng những người khác lại cho rằng đó chỉ là một tấm biển bình thường và bỏ qua nó. Bực tức, Chase ném mạnh chiếc vỏ sò vào một tảng đá khiến nó vỡ tung, lộ ra một mã vạch có dòng chữ tài sản của hòn đảo, và một thiết bị nhấp nháy rơi ra khỏi đó. Không để ý điều này, Chase chợp mắt và khi tỉnh dậy, cô nhìn thấy một chiếc bè bơm hơi trên biển. Cô cởi giày trước khi xuống nước và vô tình dẫm phải một mảnh thủy tinh. Khi cô bơi về phía chiếc bè, vết máu ở chân cô đã thu hút sự chú ý của lũ cá mập. Rất may Chase đã bơi đủ nhanh để đến được bè ngay trước khi bị lũ cá mập tấn công. Trên bè, cô tìm thấy nhiều đồ vật khác nhau như hộp y tế và rất nhiều viên đạn, còn có những mái chèo mà cô dùng để quay vào bờ. Cô giấu mọi thứ mình đã tìm thấy, trong đó có 2 chiếc vali, một chiếc chứa đầy thuốc bên trong, vali còn lại chứa một chiếc hộp đã bị khóa. Sau đó, Chase nói chuyện riêng với Cooper và sau khi anh thề sẽ giữ bí mật, cô cho anh xem một số thứ mà cô đã tìm thấy, như tem và một gói kẹo cao su có số 39 trên đó. Trong khi đó, Brody và Casey đi tìm thức ăn và cuối cùng hôn nhau trong rừng. Một lúc sau, cả nhóm thấy thời tiết ngày càng xấu và lại thảo luận xem có nên di chuyển hay không. Sự bất đồng ý kiến khiến căng thẳng leo thang. Cooper đấm Brody và một cuộc chiến đã xảy ra. Những người khác nhanh chóng nhảy vào để can ngăn họ. Cooper bực bội bỏ đi, còn Brody hung hãn giật lấy con dao từ Chase để đe dọa mọi người. Lúc này cả nhóm mới thấy anh ta thực sự bị điên và quay lưng lại với anh ta. Brody tức giận ném con dao xuống đất và bỏ đi. Trước sự ngạc nhiên của mọi người, Casey nhặt lấy con dao và đưa lại cho Chase. Đúng lúc đó một cơn bão ập đến hòn đảo. Chase lập tức đưa cả nhóm trốn vào bè trong khi Brody và Cooper chịu đựng cơn mưa. Bên trong chiếc bè, cả nhóm ngủ quên và Chase lại có một giấc mơ khác. Cô thấy mình đang ở trong một căn phòng có máu trên sàn, và cô bắn một người phụ nữ đang ngồi trên ghế. Khi cơn bão đi qua, Chase quay lại biển báo và tìm thấy thiết bị đã rơi ra khỏi vỏ sò. Nhận ra đó là gì, cô nhanh chóng chạy trở lại chỗ cắm trại cũ. Người đầu tiên cô gặp là Brody. Cả đêm qua anh ta đã tự chế tạo một ngọn giáo. Sau khi bảo anh ta đi đánh thức những người khác, Chase đào chiếc hộp đã cất giấu và sử dụng thiết bị để mở hộp.
Dự đoán mật khẩu là sự kết hợp của số 3 và số 9. Bên trong, cô tìm thấy một khẩu súng, nên cô đã nạp đạn vào đó trước khi quay trở lại. Sau đó, khi Casey đang bí mật kiểm tra vết sẹo của mình thì Amanda đến gần, hỏi chuyện gì đã xảy ra giữa cô và Brody trong rừng. Casey xác nhận họ đã làm điều bẩn thỉu và tự trách mình về điều đó. Nhưng nghe giọng điệu nói chuyện của Casey, Amanda có thể nhận ra Brody đã cưỡng ép cô ấy. Trong khi đó, Chase và Carver đi bộ cùng nhau để tìm thêm manh mối. Sau một đoạn đường dài và leo lên một vách đá, họ tình cờ gặp một khách sạn lớn bị bỏ hoang. Họ nhìn thấy chiếc giường và một đài phun nước có nước đang chảy, nên vội quay lại báo cho những người khác. Brody không thích việc phải leo lên một vách đá nên một cuộc tranh cãi lại xảy ra. Trong đó anh ta hùng hổ dùng giáo đe dọa Chase. Những người khác bảo anh ta dừng lại, nên sau khi bình tĩnh lại, Brody tức giận bỏ đi. Những người còn lại trong nhóm cũng yêu cầu Chase phải rời đi, cáo buộc cô là người đã gây ra cuộc tranh cãi. Khi mây đen bao phủ hòn đảo một lần nữa, Chase đi ngủ trên bè và có giấc mơ tương tự về người phụ nữ sắp chết. Đến sáng hôm sau, cả nhóm tức giận kéo Chase ra khỏi bè và đưa cô đến bãi biển, nơi Brody đã chết với một con dao cắm vào người. Những người khác buộc tội Chase đã giết anh ta. Họ không tin cô khi cô nói rằng mình không làm điều đó. Giữa đám người đang rất tức giận, Chase cố gắng chống trả họ để trốn thoát, nhưng lại bị Casey dùng khúc cây đánh mạnh vào đầu khiến cô ngất xỉu. Rồi đột nhiên Chase tỉnh dậy trên chiếc ghế trong một căn phòng xa lạ. Cô không thể cử động bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể mình, và ngay sau đó, một y tá xuất hiện để tiêm thuốc cho cô mà không thèm trả lời bất kỳ câu hỏi nào. Chase nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Lần này cô đã nhìn thấy hình ảnh của người phụ nữ trong giấc mơ và biển từ hòn đảo. Khi cô tỉnh dậy lần nữa, bác sĩ đang kiểm tra cho cô. Anh ta cam kết cô sẽ sớm biết được chuyện gì đang xảy ra, rồi sử dụng một thiết bị để cơ thể của cô có thể cử động trở lại. Vị bác sĩ giải thích rằng có một từ trường đã giữ cô nằm yên một chỗ. Điều này cần thiết để giữ kín những người trong tù. Chase không hiểu ý của anh ta khi nói đến nhà tù là gì, nhưng bác sĩ bỏ đi và để cô trong căn phòng khóa kín. Ngay sau đó, một nhóm bảo vệ có vũ trang đến và đưa cô đến gặp Warden Wells. Người tình cờ nhắc đến việc Chase đang được huấn luyện quân sự. Wells xác nhận đây là một nhà tù, và hòn đảo chỉ là một mô phỏng mà họ đưa các tù nhân vào như một phần của cuộc thử nghiệm, để xem tội phạm sẽ hành động như thế nào nếu họ có cơ hội thứ hai. Chase là người đầu tiên tự mình thức dậy, nhưng cô ấy sẽ sớm được đưa trở lại. Sau đó, y tá đến cùng với 2 nhân viên an ninh để kết nối Chase trở lại hòn đảo mô phỏng. Không muốn quay lại đó, Chase cố gắng chiến đấu với lính canh, hạ gục một trong số họ và nối người còn lại vào ghế trừng lực. Sau đó Chase bắt nữ y tá làm con tin, dùng cô ta làm vật cản nhân viên an ninh rồi nhanh chân bỏ chạy. Chuông báo động vang lên trong tòa nhà khi Chase hạ gục thêm một số người, trèo xuống một cây cột để ra bên ngoài. Thật không may, cô ấy sớm bị lực lượng an ninh bao vây và họ nhanh chóng đánh gục cô ấy. Sau đó, Chase được đưa đến một phòng giam có cánh cửa trường lực rất mạnh, và lực từ ngay lập tức kéo cô vào tường. Chase ngủ thiếp đi và lại mơ thấy người phụ nữ trên ghế. Khi cô tỉnh dậy, bức tường cuối cùng cũng thả cô ra và lính canh đưa cô đến gặp Wells, người đã chuẩn bị một cuộc gặp với các nhà khoa học đã tạo ra mô phỏng. Họ cho rằng mục đích của thí nghiệm là kiểm tra bản chất và sự nuôi dưỡng. Họ xóa ký ức của mọi người để kiểm tra xem liệu việc thay đổi hoàn cảnh của một người có làm thay đổi đạo đức của họ hay không. Các nhà khoa học không biết làm thế nào Chase có thể tỉnh dậy, nên họ bắt đầu thảo luận xem có nên gửi cô ấy trở lại hay không. Mệt mỏi vì điều này, Wells đưa Chase ra ngoài ăn trưa. Wells cực kỳ không thích các nhà khoa học và mô phỏng, nhưng ông ấy bị buộc phải chấp nhận thí nghiệm, nếu không thì nhà tù sẽ không được nhận trợ cấp từ chính phủ. Ông ấy cũng xác nhận rằng nếu ai đó chết trong thế giới mô phỏng, họ cũng sẽ chết ở thế giới thực. Khi cô hỏi về Brody, Wells nói với cô rằng anh ta là một kẻ rất tồi tệ. Tội ác của anh ta là lạm dụng nhiều cô gái và giết người, nên Wells rất vui khi anh ta đã chết. Một lúc sau, các nhà khoa học thông báo rằng họ sẽ đưa Chase trở lại hòn đảo mô phỏng. Cô lập tức phản kháng và túm lấy ghế định cho bọn họ một trận, nhưng lính canh nhanh chóng bắt được cô và đưa đi. Sau đó Chase bị trói ngay cổ. Wells tỏ ra tức giận nên cô tát ông ta và cố gắng di chuyển, nhưng chiếc vòng cổ đã giữ cô lại và Wells tuyên bố sẽ cho cô một bài học. Các cảnh vệ lập tức lao đến tấn công cô. Lúc đầu Chase cố gắng tự vệ, nhưng lực lượng của họ quá đông nên cuối cùng cô đã bị đánh bại. Sau đó Chase được bác sĩ Reese, một trong những nhà khoa học bí mật đến thăm. Bà ấy bảo Chase hãy là chính mình và đừng trở thành con rối của Wells, vì bà ấy nghi ngờ ông ta đang giả mạo kết quả bài kiểm tra. Khi bà ấy định nói thêm, bà ấy bị y tá và lính canh cắt ngang. Họ đưa Chase đi bằng một chiếc xe tải. Trong chuyến đi, người bảo vệ đã đấm cô nên cô chống trả và nhảy ra khỏi xe tải để trốn thoát. Chase lẻn quanh bãi cỏ cao trong khi tránh ánh đèn tìm kiếm. Cuối cùng cô tìm thấy một tòa nhà có lính gác bên ngoài. Cô đợi anh chàng rời đi cùng một nhà khoa học và vào trong, nơi cô tìm thấy một trung tâm điều khiển tiên tiến. Chase ngay lập tức hạ gục tên lính canh giữ căn phòng.
Sau đó cô đánh cắp một chiếc áo khoác trắng, cúi đầu di chuyển xung quanh cho đến khi phát hiện ra căn phòng chính đáng lo ngại. Tất cả những tên tội phạm khác trên đảo đang nằm trong bể chứa và mặc những bộ đồ kỳ lạ. Đột nhiên cô bị bao vây bởi Wells và người của ông ta. Họ giữ chặt Chase để y tá tiêm thuốc cho cô. Chase bất tỉnh được đưa trở lại bể của cô ấy và kết nối lại với mô phỏng. Trong vài giây, Chase tỉnh dậy trên bãi biển một lần nữa với hai tay bị trói. Trong khi cả nhóm thảo luận xem phải làm gì với cô về vụ giết Brody, cô nhớ mọi thứ về nhà tù và kể với những người khác, nhưng không ai tin cô và họ từ chối cởi trói cho cô. Tuy nhiên, lời nói của Chase khiến Amanda nhớ lại cảnh cô ngồi trong ô tô với một chàng trai, người mà cô hôn trước khi đâm anh ta nhiều nhát. Sau đó cô loại anh ta ra khỏi danh sách giết người. Ngay lúc này, Chase cố gắng bỏ chạy nên cả nhóm đuổi theo và đè cô xuống đất. Khi họ đang vật lộn trên cát, thì bất ngờ bị hai người mới tên là Bonnie và Clyde làm gián đoạn. Clyde càng nói nhiều, thì trông anh ta càng giống Wells. Vì vậy Chase nghĩ rằng cảnh sát đã cử cả hai đến để thao túng họ. Khi không ai nghe lời cảnh báo của cô, một lúc sau khi họp nhóm cô liền đưa ra nhận định, cả hai dường như không bận tâm đến thi thể trên bãi biển. Biết rằng thân phận đã bị bại lộ, Bonnie và Clyde đe dọa mọi người bằng vũ khí của họ, bắt tất cả phải bỏ vũ khí xuống. Sau đó, họ hỏi về những chiếc hộp trên bè, tiết lộ rằng họ biết về khẩu súng. Trong khi Clyde tranh luận với Chase, anh ta bất ngờ đâm vào bụng Amanda, giải thích rằng cô ấy đã giết Brody để trả đũa việc anh ta đã làm với Casey. Đó cũng là lý do tại sao cô ấy vào tù. Hóa ra cô ấy đã giết nhiều kẻ lạm dụng phụ nữ, bởi vì cô ấy lo sợ mình sẽ là nạn nhân trong tương lai. Clyde xác nhận nhà tù là có thật và tất cả họ đều ký giấy đồng ý với các quy tắc, bao gồm cả việc bị giết nếu họ thực hiện bất kỳ hành vi giết người nào. Anh và Bonnie chỉ xuất hiện khi các quy tắc phải được thực thi. Họ cũng tiết lộ rằng việc xóa trí nhớ đã bị đảo ngược, nên chẳng bao lâu nữa họ sẽ nhớ lại mọi chuyện. Sau đó Clyde giải thoát cho Chase và bảo cô ấy rời đi. Cô vội vàng đi tìm những chiếc hộp mà mình giấu và lấy lại khẩu súng. Điều này khiến cô nhớ lại cảnh mình đang bắn người phụ nữ đó, và cô nghĩ đó hẳn là tội ác của mình. Sau đó Chase mang hộp thuốc đến cho nhóm và cầm súng rời đi. Bonnie và Clyde mắng cả nhóm vì đã dành vài ngày qua không làm gì cả, nói với họ rằng có một ngôi làng ở phía bên kia hòn đảo, vì vậy họ nên đến đó. Sau khi nhắc nhở họ rằng cả hai sẽ luôn theo dõi họ và việc rời khỏi hòn đảo là bị cấm, Bonnie và Clyde bỏ đi. Cả nhóm chôn cất Amanda và Brody rồi thảo luận xem phải làm gì tiếp theo. Casey, Cooper và Moses quyết định đi tìm ngôi làng, nhưng những người khác thích ở lại đây hơn. Vài giờ sau, bộ ba tìm thấy những túp lều trong khi Bonnie và Clyde mỉm cười từ xa. Hai người liền nói với nhau, trò chơi đã bắt đầu. Chẳng bao lâu sau, các tù nhân bắt đầu lấy lại ký ức của mình. Mason nhìn thấy mình đang bắn mọi người tại một trung tâm mua sắm với vết máu trên mặt. Casey đang ở trong xe của mình và bị suy sụp tinh thần gần biển, trong khi có một cơn bão đang hoành hành bên ngoài. Và Bly thấy mình như một y tá trong bệnh viện, nói với bác sĩ rằng bệnh nhân đã nộp đơn yêu cầu một cái chết nhân đạo, nhưng bác sĩ vốn dĩ không nhận được bất kỳ yêu cầu nào, nên ông ta đã từ chối giúp đỡ bệnh nhân, để họ tiếp tục phải chịu đau đớn trên giường bệnh. Chính vì thế, Bly đã giả mạo hồ sơ của bệnh nhân, gây ra cái chết của rất nhiều người trước khi bị bắt. Đúng lúc đó, Bly nhìn thấy Taylor đang kéo chiếc bè xuống nước để cố trốn thoát nên lao vào ngăn cản, nhắc cô ấy nhớ đến lời cảnh báo của Bonnie và Clyde. Nhưng Taylor vốn dĩ chẳng hề quan tâm, cô ấy đẩy Bly ra và tiếp tục đi nên Bly tức tốc chạy đi báo cho những người khác. Thật không may, họ đến quá muộn và Taylor đã trốn thoát trên bè. Đồng thời, Moses cũng đang lấy lại ký ức của mình. Anh ta từng là một kẻ nổi loạn và với sự giúp đỡ của một người bạn, anh ta đã đặt một quả bom vào bên trong một tòa nhà trống như một hành động phản đối chính phủ. Tuy nhiên, họ đã sai và tòa nhà thực sự có người ở trong đó. Kết quả là Moses và bạn của anh ta đều bị bắt vì tội giết người. Casey cũng tiếp tục nhìn thấy ký ức của mình. Cô ấy đã kết hôn với Rick và họ có với nhau 2 đứa con. Nhưng Rick luôn bạo hành cô về mặt thể xác lẫn tinh thần. Vì Rick chỉ muốn ở nhà ăn không ngồi rồi, nên Casey đành phải làm việc cật lực tại một quán bar, nơi cô gặp Jordan và dần phát sinh tình cảm với anh ấy. Họ bắt đầu bí mật gặp nhau rất thường xuyên. Nhưng bỗng một ngày, Casey thất vọng khi phát hiện ra Jordan đã rời thị trấn. Thì ra anh ta chỉ là một tên thích vui chơi qua đường mà thôi. Sau đó, cô yêu cầu Rick ly hôn, nhắc đến chuyện ngoại tình và cho anh ấy biết rằng bất kỳ người đàn ông nào cũng tốt hơn anh ấy. Tức giận, Rick đẩy đầu cô vào bồn rửa, giữ cô dưới nước trong vài giây rồi hung hăng tuyên bố rằng anh ta sẽ không cho cô gặp lại các con trai của họ nữa. Điều này khiến tinh thần Casey vô cùng suy sụp nên trong lúc quẫn trí, cô đã dùng thuốc an thần cho các con trai của mình và đặt chúng vào sau xe trước khi lao xuống biển. Bọn trẻ đã chết nhưng Casey vẫn còn sống và tìm cách thoát ra ngoài. Cô quay về nhà và tự giải thoát bản thân trước mặt Rick. Anh ta phát hiện nên đã nhanh chóng cứu cô. Trên bãi biển, Casey suy sụp khi nhớ về những đứa con trai đã chết của mình. Cô bắt đầu nhìn thấy ảo giác về những đứa con và chiếc xe của mình. Vì vậy Moses cố gắng hết sức để an ủi cô và chia sẻ câu chuyện của chính mình. Sau đó, họ đồng ý rằng để sống sót, họ nhất định phải đi tìm Chase. Khi họ bước đi, Casey quá sợ đến gần nước vì ký ức đau thương, nên Moses đã an ủi cô để giúp cô thích bơi lội trở lại. Trong khi đó, Donovan trò chuyện với Bly và đùa giỡn bằng cách hỏi cưới cô. Anh cũng chợt nhớ lại ký ức của mình.
Anh ấy từng làm việc trong một văn phòng và bị ám ảnh bởi một nữ đồng nghiệp luôn từ chối anh ấy. Cuối cùng, cô ấy thông báo về hành vi quấy rối của anh ta cho bộ phận nhân sự. Kết quả là vào một buổi chiều, Donovan đã đuổi theo cô gái đến nhà vệ sinh và giết cô ấy, đồng thời đổ lỗi cho cô ấy vì đã quá phũ phàng với anh ta. Cuộc trò chuyện của Bly và Donovan bị gián đoạn bởi một phát súng bất ngờ, đó chính là Mason. Người đã tìm thấy một khẩu súng bắn pháo sáng và nói rằng anh ấy chỉ đang thử nó. Trong rừng, Cooper đang khảo sát xung quanh và bất ngờ nghe được cuộc trò chuyện của Bonnie và Clyde. Có vẻ như họ đang lên kế hoạch làm điều gì đó trái với quy tắc và đề cập đến một người nào đó. Trong khi đó, Chase quay trở lại khách sạn bỏ hoang và trong một căn phòng, cô nhìn thấy người phụ nữ trong ký ức của mình, người có khuôn mặt đang bị tổn thương. Người phụ nữ bất ngờ tiến đến gần Chase và tóm lấy cổ cô, nói với cô rằng cô đã giết mẹ ruột của mình. Khi người phụ nữ bật cười quỷ dị, Chase tự nhắc nhở mình rằng đây không phải là sự thật và mẹ cô ấy cũng biến mất. Sau đó, Chase đến gần một chiếc ghế và tìm thấy chìa khóa phòng 39, nên cô đi đến đó và bắt đầu lục soát mọi ngóc ngách trong phòng. Đằng sau một bức tranh, cô tìm thấy một phong bì chứa đầy ảnh và tên một ngôi nhà mà cô chợt hình dung ra. Những bức ảnh này là của cô và mẹ cô, và càng sốc hơn nữa, một bức ảnh cô đang ôm Cooper. Đúng lúc đó, cô nghe thấy tiếng động bên ngoài và tình cờ gặp Cooper, nên nhân cơ hội này cho anh xem những bức ảnh. Sau đó, cả hai đều thừa nhận rằng họ nhớ mình đã từng hạnh phúc như một cặp đôi. Ở một diễn biến khác, Tyler bị đắm tàu và bị thương, nhưng ít nhất cô cũng đến được một hòn đảo khác. Khi chiếc bè trôi đi, Tyler tìm kiếm trong khu vực và tìm thấy một hộp sọ có dòng chữ tài sản của hòn đảo. Vào lúc đó, ký ức của cô ấy lại ùa về. Hóa ra cô ấy và bạn trai đã từng cùng nhau cướp một ngân hàng. Trở về với hiện tại, Tyler ăn một ít trái cây và ngủ trưa. Khi tỉnh dậy, cô thấy tay mình được quấn băng vào một chiếc bát cạnh tấm ván ghi súp gà, nên cô đã uống hết. Vài phút sau, Bonnie và Clyde đã tìm thấy cô. Họ chúc mừng cô vì đã tìm được một nơi gọi là vùng đất thứ hai, nhưng họ ở đây vì cô đã vi phạm quy tắc. Tyler giải thích rằng cô không có ý giết bất cứ ai, và đó chỉ là một tai nạn trong vụ cướp. Cô đổ lỗi cho bạn trai về cái chết. Sau đó, cả hai tiết lộ rằng hòn đảo này chỉ có một cư dân và còn là kẻ ăn thịt người, và món súp mà cô ấy vừa ăn được làm từ chính ngón tay của mình. Vào buổi tối, Casey tỉnh dậy và thấy con trai mình đang đốt ngôi làng bỏ hoang. Cô đến gần cậu bé để ngăn cậu lại, nói với cậu rằng cô yêu cậu đến nhường nào. Tuy nhiên cậu con trai chỉ là ảo giác. Moses phải kéo Casey tránh xa ngọn lửa. Trong khi ở gần đó, Bonnie và Clyde vui vẻ ngắm nhìn ngọn lửa mà họ đã nhóm lên. Trở lại với Chase, cô ấy nhìn thấy hình ảnh thời thơ ấu của mình. Khi còn nhỏ, cô đã bị các bạn cùng lớp bắt nạt rất nhiều, nhưng mẹ cô chưa bao giờ thông cảm. Bà ấy còn mắng Chase và bảo cô hãy tự mình giải quyết vấn đề, vì bà ấy không muốn một đứa con gái yếu đuối như vậy. Từ đó trở đi, Chase bắt đầu tham gia các lớp học chiến đấu, nhưng mẹ cô cũng không đồng tình vì nó không nữ tính cho lắm. Không những thế, người mẹ còn nói với Chase rằng nếu cô ấy không từ bỏ việc đấu đá, thì đừng về nhà trong những ngày nghỉ lễ nữa. Nên thay vào đó, Chase đã quyết định gia nhập Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Cooper cũng bắt đầu nhớ lại và nhìn thấy mình đang tham chiến. Xung quanh anh toàn là xác người. Khi anh nhìn thấy Chase với khẩu súng trên tay, phần ký ức còn lại hiện về trong anh. Hai người gặp nhau khi gia nhập Thủy quân lục chiến và cùng nhau chiến đấu trong chiến tranh. Trong một lần làm nhiệm vụ, Cooper đạp trúng mìn nổ và bị thương nặng, nên một chiếc trực thăng đã đến đưa anh đi. Chase cũng nhớ lại điều này, và họ nhận ra ngôi nhà trong những bức ảnh chính là trang trại mà họ chuyển đến sau chiến tranh. Một đoạn hồi tưởng khác cho thấy, sau khi Cooper hồi phục sau vụ nổ, khuôn mặt của anh ấy đã bị biến dạng nghiêm trọng, nên anh ấy lo lắng sẽ không có ai thuê mình với ngoại hình như vậy. Ở hiện tại, Cooper đang ngắm mình trong gương thì bất ngờ nhìn thấy mẹ của Chase xuất hiện bên cạnh. Bà gỡ viên đạn ra khỏi trán và đưa cho Cooper, nhưng may mắn vào thời điểm đó, Chase đã kịp khiến anh tỉnh ngộ. Cô ấy giải thích rằng cô ấy cũng nhìn thấy mẹ mình, và cô ấy nghĩ rằng mình đã giết bà ngay cả khi cô ấy không nhớ điều đó. Nhưng Cooper nói rằng họ đã bị bắt oan. Tại bãi biển, Mason bị thương ở chân sau khi trượt chân trên đá, nên Bly đã chăm sóc vết thương cho anh ta. Donovan nhìn thấy điều này thì vô cùng ghen tị và nghĩ rằng họ có tình cảm với nhau, nên sau khi Mason rời đi, Donovan giả vờ có thứ gì đó trong mắt mình để thu hút sự chú ý của Bly và bắt đầu nói xấu Mason. Đột nhiên anh nói với Bly rằng anh yêu cô, nhưng Bly thẳng thừng từ chối. Trong khi đó Mason có một đoạn hồi tưởng khác. Sau khi giết hết những người ở trung tâm thương mại, anh ta nghe thấy tiếng cảnh sát đang đến bắt mình, nên đã lấy súng và cố gắng tự kết liễu. Tuy nhiên anh ta không thể làm được và bị bắt. Đúng lúc đó, Bly đến gần Mason và yêu cầu anh đừng bao giờ để cô một mình với Donovan, vì anh ta là một kẻ rất nguy hiểm. Trong rừng, Bonnie và Clyde nhìn thấy Casey và Moses thân thiết với nhau. Cả hai quyết định để họ như vậy vì có thể họ sẽ sớm tấn công nhau thôi. Clyde mở màn hình trên cánh tay của mình để tìm kiếm các tù nhân khác. Hóa ra anh ta có quyền truy cập vào tất cả các camera trên đảo giống như những người trong phòng điều khiển. Điều này khiến hai kỹ thuật viên nhận thấy có điều gì đó không ổn. Trong khi đó, khi Bly đi vắng, Mason đang cởi áo và Donovan nhân cơ hội bóp cổ anh ta. Mason vùng vẫy chống lại Donovan và họ ngã xuống đất. Nhưng khi Mason cố gắng tóm lấy thứ gì đó để tự vệ, Donovan đã giết chết anh ta và giấu anh ta dưới một số tán lá. Cùng lúc đó bên bờ biển,
Blythe chợt nhớ ra rằng mình đã kết hôn với một người phụ nữ nên đã nói cho Donovan nghe, nhưng cô giật mình khi nhìn thấy thi thể của Mason trên mặt đất, lo lắng và hoảng sợ. Cô quỳ xuống và giả vờ chấp nhận tình cảm của Donovan trong khi bí mật lấy khẩu súng bắn pháo sáng từ Mason. Sau đó, Blythe giả vờ sắp hôn Donovan để đến đủ gần và bắn anh ta ở cự ly gần, giết chết anh ta ngay lập tức. Trở lại với Casey và Moses, họ đến khách sạn bỏ hoang và tìm thấy Cooper và Chase. Một cuộc tranh cãi xảy ra giữa hai bên. Cooper liền rút súng ra để buộc họ im lặng, khiến anh bắt đầu nhớ lại ký ức khác. Trang trại họ đang thuê thuộc về mẹ của Chase, và bà từ chối gia hạn hợp đồng thuê vì họ không kiếm đủ tiền. Cooper cố gắng cầu xin bà hãy thông cảm cho họ, nhưng bà già bắt đầu xúc phạm anh và Chase. Điều này khiến Cooper tức giận. Mẹ của Chase rút súng bắt anh ta rời đi và Cooper cố gắng lấy nó từ tay bà, nên bà đã dùng một chiếc bình đánh anh ta. Và trong lúc giằng co, khẩu súng đã vô tình bắn chết bà. Ở hiện tại, vì Cooper mãi chìm đắm trong hồi tưởng đến mức đã nổ súng giết chết Moses, trong khi Casey thương tiếc ôm lấy Moses. Cooper nói với Chase rằng anh ta đã giết mẹ cô và tạo hiện trường giả như một vụ cướp. Chase rất tức giận định đấm anh ta, nhưng đột nhiên Clyde xuất hiện và ngăn cô lại, nói rằng anh sẽ giải quyết mọi chuyện kể từ đây. Clyde bắt đầu chiến đấu với Cooper trong khi Bonnie đuổi theo Chase. Cả bốn người đều là những chiến binh vô cùng tinh nhuệ. Chính vì thế một màn chiến đấu bất phân thắng bại đã diễn ra. Khi Clyde định đâm Cooper, Chase đã đánh anh ta trước để ngăn anh ta lại, nhưng Chase né được nó và thay vào đó, lưỡi dao giết chết Bonnie. Sau đó Chase đâm cô ta bằng giáo. Cooper tấn công Clyde bằng một chiếc rìu cùng lúc Chase chĩa ngọn giáo vào anh ta, nhưng Clyde dùng nó để đâm về phía cô trước khi biến mất. Ngọn giáo cũng biến mất nhưng Chase vẫn đang chảy máu, nên cô rời khỏi tòa nhà để chết một mình. Khi nhìn thấy sóng biển, cô bất tỉnh và tỉnh dậy trong nhà tù một lần nữa. Bác sĩ Weiss chào đón cô và giải thích rằng họ đã đưa cô trở lại ngay trước khi chết vì nhờ lời thú tội của Cooper, cô đã được minh oan và thoát khỏi án tử hình. Bà ấy cũng nói rằng Bonnie và Clyde là những cảnh sát lừa đảo, chính vì thế họ đã bị loại vì can thiệp vào kết quả của trò chơi. Trong khi các bác sĩ kiểm tra sức khỏe của Chase, Wells cố gắng đến thăm cô, nhưng Weiss đã ngăn ông ta lại, nói rằng ông ta sẽ bị điều tra vì liên quan đến hành vi sai trái của cảnh sát. Tức giận, Wells tìm đến y tá và thuyết phục cô đứng về phía ông ta, vì nếu không thì cô cũng sẽ vào tù giống ông ta mà thôi. Sau một vài cuộc kiểm tra, Chase được đưa đến gặp Wells. Người tiết lộ rằng tất cả số tiền của mẹ cô đã được chuyển vào bệnh viện làm từ thiện, nên giờ cô không còn gì để quay về. Ông ta cũng thừa nhận mình đã cố gắng phá hoại chương trình, vì các tù nhân là những người tồi tệ không xứng đáng có cơ hội thứ hai. Sau đó, ông ta đề nghị với cô một thỏa thuận, nếu cô không nói với các nhà khoa học về kế hoạch của ông ta sẽ đưa cô ra khỏi mô phỏng để cô có thể trả thù. Chase ngay lập tức chấp nhận. Trong khi đó, các nhà khoa học nói với Bonnie và Clyde rằng họ sẽ vào tù vì hành động của mình, nhưng mức án của họ có thể nhẹ hơn nếu họ chịu khai ra kẻ đứng sau mọi chuyện. Tuy nhiên, cả hai quá sợ Wells và không dám khai ra ông ta. Sau đó, Chase phải gặp các nhà khoa học lần cuối trước khi được thả để kể cho họ nghe về trải nghiệm của mình. Họ hỏi cô ấy về khẩu súng mà cô ấy tìm thấy, vì trên thực tế họ không đưa nó vào mô phỏng. Nhưng Chase cũng không nhắc đến tên của Wells. Một lúc sau, một nhân viên dẫn Chase trở lại phòng thí nghiệm trong khi giải thích rằng cô phải đợi giấy tờ trước khi rời đi. Đột nhiên Wells xuất hiện với y tá, khống chế Chase bằng ghế từ trường và sắp tiêm cho cô một liều thuốc độc. May mắn thay, Weiss kịp thời xuất hiện và yêu cầu những người bảo vệ ngăn chặn ông ta. Nhưng khi Wells bị dẫn ra, ông ta nói với Chase rằng cô vẫn chưa biết hết mọi thứ. Trước khi Chase chuẩn bị được thả tự do, đột nhiên cô được Weiss tiếp cận. Bà ấy đã thú nhận bí mật cuối cùng khi tiêm cho cô một liều thuốc. Đột nhiên khuôn mặt của Chase thay đổi. Hóa ra cô vốn dĩ là một phụ nữ trung niên. Cô đã ở trong tù suốt 25 năm, nhưng khi cô tham gia vào mô phỏng, hình tượng ảo của cô xuất hiện ở độ tuổi mà cô đã phạm tội. Ảo tưởng chỉ tồn tại trong tâm trí của tù nhân, trong khi mọi người khác luôn thấy cô như một phụ nữ già. Chase nhận ra rằng Cooper cũng phải già và đòi xem anh ta, nhưng Weiss nói rằng điều này là không thể vì anh ta vẫn ở trên hòn đảo. Khi Chase rời khỏi nhà tù, cô nhìn thấy thành phố bên ngoài và phát hiện ra thế giới đã thay đổi nhiều trong gần 3 thập kỷ. Trong khi đó, Wells cũng xuất hiện trên hòn đảo, và Casey cùng Cooper chào đón anh ta đến vùng đất